cho chúng ta cùng nhau chào đón năm mới và xin mời tất cả những anh chị nghệ sĩ chúng ta sẽ cùng đứng ở đây với chúng tôi luôn ạ. Tất cả quý vị năm mới chúng tôi chỉ mong rằng đêm hôm nay sẽ một đêm thật sự tuyệt vời. Chúng tôi tất cả quý vị sẽ cùng với chúng tôi đảm bảo được vệ sinh ở nơi mà chúng ta đang đứng sau khi xem xong để bắn pháo hoa quý vị nhé. Còn bây giờ mời quý vị cùng đến cùng với chúng tôi từ 10 đến 1 để chúng ta bắt đầu chương trình pháo hoa.